Xin chào các bạn đã đến với kênh của mình. Thì hôm nay mình sẽ quay lại với cái chủ đề là gấp giấy. Cụ thể là mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp chiếc máy bay bằng giấy này. Thì chiếc máy bay này gấp cũng đơn giản thôi các bạn. Có nơi gọi là con ó, có nơi gọi là chim hải âu. Còn ở quê mình thì gọi là con chim én. Thôi, bây giờ thì chúng ta bắt đầu gấp nha. Thì nếu các bạn cảm thấy mà cách gấp này đơn giản, chia sẻ của mình dễ hiểu thì các bạn hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Xin cảm ơn các bạn. Đầu tiên thì các bạn chuẩn bị cho mình là tờ giấy A4 nha. Và chúng ta sẽ tiến hành gấp lấy dấu nó tước. Sau khi mà chúng ta gấp lấy dấu xong thì theo cái đường dấu mà chúng ta gấp thành hai cái hình tam giác chồng lên nhau nha. Sau đó chúng ta tiếp tục gấp hai cái góc của tam giác trên để tạo thành một cái hình vuông chồng lên cái hình tam giác. Xong chúng ta tiếp tục gấp lấy dấu tiếp. Sau đó chúng ta mở ra theo cái đường dấu mà chúng ta gấp thành cái mỏ chim én.
từ ngay cái mí này chúng ta gấp thành một cái đường thẳng để làm cánh của chim én. Bên đây thì chúng ta cũng gấp tương tự như vậy. Tiếp tục chúng ta gấp 1/3 của cánh lên. Bên kia thì mình cũng gấp là tương tự như vậy. Là mình đã hoàn thành xong cái cách gấp của chiếc máy bay giấy kiểu dáng của cái hình chim én. Như vậy là mình đã vừa chia sẻ xong cho các bạn là cái cách gấp của chiếc máy bay giấy kiểu dáng hình chim én rồi. Thôi mình xin tạm biệt các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Chúc các bạn thành công. Hãy nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha.